Nếu tài khoản của bạn còn hiển thị như này, hãy mau liên kết tài khoản của mình với Facebook hoặc Google để chuẩn bị chuyển đổi sang phiên bản Việt Nam nhé. Để liên kết, bạn thực hiện các bước sau. Bước 1, tại màn hình chính, bạn chọn điện thoại màu đen phía bên phải. Bước 2, nhấn vào mục cài đặt để tới bảng thiết lập. Bước 3, tại giao diện cài đặt game, chọn đăng nhập Facebook để liên kết với Facebook, hoặc bạn có thể liên kết với Google hoặc Apple tùy vào hệ điều hành đang sử dụng chơi game. Bước 4, đăng nhập tài khoản Facebook hoặc Google cần liên kết với liên kết Play Together. Kiểm tra lại nếu thấy xuất hiện chữ đã liên kết, có nghĩa là bạn đã thành công trong việc liên kết tài khoản.